Chào mừng các bạn quay lại kênh của Hà. Chúng ta có bao giờ nghĩ rằng điều gì sẽ xảy ra nếu nước Nga trở thành bá chủ thế giới? Bộ phim này cho chúng ta thấy cách mà thế giới loài người sẽ vận hành khi chiến tranh lạnh giữa Nga và Hoa Kỳ kết thúc với chiến thắng thuộc về Nga. Họ sang bằng châu Âu và bắt đầu vượt đại dương tiến về Bắc Mỹ. Chiến tranh thế giới thứ ba đã xảy ra. Tại Calumet, một thành phố của Mỹ, Ze chở em trai Matt đến trường học. Lúc này, những người lính nước ngoài âm thầm hạ cánh bên ngoài trường học. Trong lớp, các học sinh đang vùi đầu vào bộ môn lịch sử. Ông thầy da đen nhận ra có điều gì đó không ổn phía bên ngoài sân trường. Từ xa, một số binh sĩ đã đổ bộ bên ngoài tòa nhà. Họ mang vũ khí to bự và nói thứ tiếng xì la kỳ lạ. Cuộc tấn công khủng khiếp bắt đầu, tên lửa đã được sử dụng vô tội vạ. Học sinh và giáo viên hỗn loạn trốn chạy và ăn kẹo đồng trong khói lửa mịt mù. Matt cùng các bạn, Daryl, Robert và những người khác tìm cách thoát khỏi lớp học. Họ lao lên chiếc xe hơi của Ze và chạy khỏi trường học. Vào thời điểm này, toàn bộ thành phố Calumet đều bị bom đạn bao phủ. Những người lính tấn công đang kiểm soát phần lớn thành phố. Thành phố ngập trong đống đổ nát. Rất nhiều tòa nhà bị pháo hạng nặng phá hủy. Quân địch giết người vô tội mà không rõ lý do. Ze và nhóm của anh tìm cách đến được cửa hàng bán đồ thể thao của một người đàn ông. Ông lão khuyên các chàng trai nên bỏ phố về quê để chạy giặc. Dù không ai trong số các chàng trai muốn rời xa gia đình, nhưng họ không còn sự lựa chọn nào khác. Họ dự trữ các nhu yếu phẩm thiết yếu, đạn dược, thiết bị sinh tồn trước khi lên đường. Sau khi chuẩn bị xong, mọi người lái xe lên núi. Khi đang di chuyển, cả nhóm va phải một chốt chặn của quân đội Liên Xô. Thế là, ăn kẹo đồng xối xả nhé. May mắn thay, một máy bay trực thăng của quân đội Mỹ đã đến giải cứu kịp thời. Cả bọn thành công vượt thoát. Lúc này, Liên minh quân sự giữa Liên Xô, Nicaragua và Cuba đã cố gắng chiếm thành phố Calumet. Ý định của họ là đánh chiếm toàn bộ nước Mỹ và nhanh chóng kết thúc Thế chiến thứ ba. Đại tá Cuba Bella ra lệnh cho binh sĩ của mình thu thập thông tin về việc bắn súng từ các cửa hàng thể thao. Trong khi đó, Ze, Matt và các cậu bé bắt đầu cắm trại trên núi. Bọn họ là thanh niên chăm phượt, họ không gặp khó khăn gì trong việc thích nghi với môi trường mới. Họ sống dựa vào đánh bắt cá, săn bắn và thậm chí là ăn cả cây cỏ mà họ tìm thấy trên núi. Một thời gian sau, mấy anh chàng ngáo ngơ xuống núi, quay trở lại thành phố. Thành phố lúc này đang nằm trong tầm kiểm soát của lính Nga và đồng minh. Ba anh chàng vào một cửa hàng, họ dò hỏi cô bán hàng xinh đẹp về tình hình thành phố. Người bán hàng cho biết gia đình họ đang bị giam cầm trong các trại cải tạo. Những người lính đang tìm kiếm bọn họ. Tốt nhất là hãy tránh xa doanh trại của bọn lính. Lo lắng cho gia đình mình, các chàng trai đến khu trại được bao quanh bởi một cái lồng kim loại. Ze và Matt phát hiện ra mẹ của họ đã chết dưới tay của những người lính sau khi hỏi người cha bị đánh đập thậm tệ. Các cậu bé trở nên xúc động khi nhớ lại những ngày tháng yên bình bên gia đình. Tuy nhiên, người cha khuyên con trai hãy mạnh mẽ lên để trả thù cho mẹ của họ. Trong lúc đó, Robert không thể tìm thấy cha mình ở trại và cuối cùng phải đến nhà ông Mason, hàng xóm của mình. Ông Mason rất vui khi gặp lại các cậu bé. Cha của Robert đã bị giết vì cửa hàng của ông thiếu vài món vũ khí. Tuy nhiên, vũ khí bị mất lại chính là thứ mà Ze và nhóm của anh mang lên núi. Khi phát hiện ra điều này, Robert cảm thấy vô cùng đau buồn và tự trách mình là nguyên nhân cái chết của cha. Ông Mason đưa các cậu bé xuống tầng hầm. Tại đó họ gặp hai cô cháu gái của ông. Manson ký gửi hai cô gái cho các chàng trai, nhờ họ hộ tống các cô gái đến một địa điểm an toàn. Vài ngày sau, nhóm của Ze lên ngựa và lên núi. Một hôm, ba anh lính Liên Xô lạc trôi đến quả núi này. Họ thay nhau chụp hình tự sướng. Khi những người lính chụp ảnh đứng gần mép một vách đá, họ nhận thấy một số mũi tên trên mặt đất và bắt đầu tìm kiếm quanh khu vực. Khi họ phát hiện ra các cậu bé, bọn họ đã dùng vũ khí của mình để chống trả và tiễn ba anh lính bay màu. Đại tá Bella hỏi thị trưởng của Calumet về con trai ông sau khi ba người lính bị giết bởi những đứa trẻ được trang bị vũ khí nguy hiểm. Ông thị trưởng cố gắng cứu con trai mình khỏi sự trả thù của đại tá Bella. Ông thuyết phục đại tá Bella tin rằng con ông, Daryl, không đủ khả năng để làm điều đó và cầu xin ngài đại tá tha cho người dân của thị trấn. Cho rằng ngài thị trưởng nói dối mình để bao che cho con trai, đại tá Bella quyết định hành quyết thường dân trong trại cải tạo để trả thù cho lính của ông. Cha của các cậu bé đều lần lượt bị xử tử. Khi biết tin người nhà qua đời, nhóm thanh niên vô cùng đau buồn. Điều đó trở thành động lực khiến các cậu bé quyết chiến đấu tới cùng. Ngày hôm sau, nhóm thanh niên lập tức hành động. Bọn họ đến trạm xăng nơi những người lính Liên Xô đang đổ xăng cho xe tăng. Lại là mỹ nhân kế, cô gái đến gần những người lính, thản nhiên bỏ lại một chiếc túi đựng thuốc nổ. Những người lính chỉ tán tỉnh cô gái đòi xem bom, nhưng cô không đồng ý. Bọn họ đuổi cô đi, mà không thể ngờ cô sớm đã tặng mấy anh chàng một quả bom to đùng trong giỏ. Vụ nổ xảy ra khiến một số người lính thiệt mạng. Tức giận, những người lính còn lại đuổi theo cô gái, và khi họ đang đến gần cô ấy, quân đoàn thanh niên từ mặt đất trồi lên và bắn chết những người lính. Phấn khởi vì đã tiêu diệt được kẻ địch, đám thanh niên bắt đầu kế hoạch tấn công lực lượng đối phương bằng vũ khí và đạn dược sẵn có. Từ đó họ tự đặt mật danh cho đội của mình là người sói.
Một tháng sau khi quân địch vẫn đang kiểm soát thành phố, nhóm thanh niên phát hiện ra một người đàn ông tên là Andreu đang ngủ gật gần trại của họ. Ông là trung tá không quân Hoa Kỳ. Khi nhận ra Andreu là người thuộc phe của mình, các thanh niên đã cung cấp thức ăn cho anh lính không quân lạc đàn. Sau khi no bụng, Andreu kể cho họ về diễn biến của cuộc chiến. Một số thành phố của Mỹ đã bị phá hủy bởi các cuộc không kích hạt nhân. Theo ông, hầu hết các cuộc tấn công này là do người Cuba xâm nhập trái phép đất Mỹ thông qua Mexico. Quân đội Liên Xô đã chiếm hầu hết Bắc Mỹ và Nam Mỹ, tuy nhiên, quân đội Mỹ đã cầm chân quân đội Liên Xô trên vịnh trong núi đá và sông Mississippi. Cả người Mỹ và người Nga đều không muốn tiếp tục sử dụng chiến tranh hạt nhân trong lãnh thổ của họ. Ngày hôm sau, Andreu sử dụng kiến thức quân sự của mình để giúp nhóm bạn trẻ hoàn thành nhiều kỹ năng chiến đấu. Chẳng bao lâu, họ đánh bại một số lượng đáng kể binh lính Liên Xô và thu thập được một kho vũ khí lớn. Thậm chí, họ còn muốn tấn công vào doanh trại Liên Xô. Hành động của nhóm bạn trẻ này thu hút sự chú ý của một vị tướng Liên Xô. Ông ra lệnh cho cấp dưới tiêu diệt đám thanh niên càng sớm càng tốt. Ngày hôm sau, nhóm bạn trẻ đến một điểm cao trên núi, nơi họ chứng kiến cuộc chiến giữa máy bay Mỹ và Liên Xô. Hai xe tăng Liên Xô tiếp cận trong khi nhóm người sói chứng kiến cảnh hỗn loạn diễn ra từ xa. Cả nhóm nhanh chóng nấp sau một tảng đá và bắt đầu bắn vào xe tăng. Khi kẻ thù bắt đầu chiếm thế thượng phong, Andreu và một anh bạn trẻ nhảy lên một chiếc xe tăng để phản công. Thật không may, họ đã bị bắn và bị trọng thương, khiến những người còn lại trong nhóm mất tinh thần. Ze bắn một khẩu súng bazooka vào binh lính đối phương mở đường máu cho các bạn thoát thân. Sau sự việc này, người sói đã mất 2 chiến binh tài giỏi. Ngay sau đó, những người lính Liên Xô gửi một đơn vị theo dõi vào vùng núi. Họ sử dụng các thiết bị theo dõi di động để xác định vị trí của nhóm bạn trẻ. Người sói dễ dàng đánh bại nhóm này. Họ bắt được anh lính Nga và bắt đầu thẩm vấn. Một bên nói tiếng Nga, bên kia nói tiếng Mỹ. Hai bên không ai hiểu ai và kết thúc là anh Nga ăn viên kẹo đồng. Sau đó, đội đã kiểm tra xác quân địch và tìm thấy các thiết bị theo dõi di động. Ze phát hiện ra rằng Daryl đang mang thiết bị định vị trong người. Thì ra, anh ta bị Liên Xô bắt giữ sau khi bị tra từ mặt. Lính Liên Xô buộc Daryl phải nuốt một con chip theo dõi trước khi thả anh ta gia nhập lại vào nhóm người sói. Khi đối mặt, Daryl cầu xin các bạn mình tha thứ nhưng Robert quyết không tha cho kẻ phản bội. Mùa đông, lương thực đang cực kỳ khan hiếm, những bạn trẻ đang thiếu thức ăn trầm trọng. Họ theo dõi những chiếc xe tải chở lương thực của lính Liên Xô. Khi họ tấn công đoàn xe, một số hộp thức ăn đã rơi lại. Sau khi những người lính rời đi, nhóm bạn trẻ vui mừng vì lâu lắm rồi họ chưa được thấy nhiều thức ăn tươi ngon như vậy. Niềm vui chưa được bao lâu thì trực thăng của lính Nga kéo đến. Họ tấn công vào nhóm người sói. 2 người trong nhóm trúng đạn và buộc phải nằm lại. Trước khi các bạn rời đi, cô gái này thoi thóp yêu cầu đưa cho cô một quả lựu đạn. Những người lính Liên Xô và tướng của họ rời trực thăng để tìm kiếm xác chết của nhóm bạn trẻ. Một người lính sớm tìm thấy thi thể của cô gái và xác nhận rằng cô ấy đã qua đời. Khi bọn họ mang cô đi, quả lựu đạn rơi xuống tạo nên một vụ nổ lớn gây ra cái chết cho nhiều lính Nga. Đêm đó, nhóm bạn trẻ chỉ còn 4 người. 2 anh em Matt và Ze quyết định tấn công vào trung tâm chỉ huy của lính Nga tại Calumet để tạo cơ hội cho 2 người còn lại thoát khỏi thành phố. Trong khi Ze và Matt bắn vào những người lính trong trụ sở, Matt bị một chỉ huy quân đội Liên Xô bắn vào ngực. Mặc dù bị trúng đạn, Matt vẫn tiếp tục bắn cho đến khi anh ta chết. Ze hạ gục chỉ huy, nhưng anh ta bị thương trong quá trình này. Đại tá Belli nhìn thấy Ze ôm sát em trai trong đau khổ. Ông quyết định thả cho Ze đi. Ze ngồi trong công viên hồi tưởng về thời thơ ấu của mình. Cả hai chết trên băng ghế lạnh lẽo. Hai bạn trẻ còn sốt sóng đến được vùng an toàn của Mỹ, nơi lá cờ Mỹ đang tung bay phấp phới. Cuối phim là hình ảnh đài tưởng niệm ghi lại chiến công của các bạn trẻ trong những ngày đầu của Thế chiến thứ 3. Hầu hết các du kích chiến đấu là trẻ em. Họ ghi tên của những người đã mất trên tảng đá này. Sự hy sinh này nhằm mục đích giữ cho đất nước không bị diệt vong. Nếu thấy phim hay, hãy đăng ký để ủng hộ cho kênh Hà Phát Triển. Cảm ơn cả nhà. Xin hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.